Bedeko Việt Nam là nhà máy sản xuất chính thức của Bedeko EU tại Việt Nam. This is a wonderful beginning of our long-term collaboration, and together we will conquer foreign markets. I'm proud to be a part of such remarkable accomplishments. We're going to count down from 3, 2, 1, and when I say please, you will cut the ribbon to officially inaugurate the Bedeko Vietnam factory. Are you ready? 3, 2, 1, please! Toàn tổ đội quý bắt đầu. Vâng, quý vị đã được chứng kiến những chuyển động đầu tiên của dây chuyền. Một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng cho cột mốc đơn vị này. Thank you.